Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu đồ chơi của TokuVN Media Team. Và sau một thời gian dài bận bịu với đủ thứ công việc thì ngày hôm nay Kyo đã quay trở lại để giới thiệu với các bạn hai sản phẩm cực kỳ là hấp dẫn. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay đó chính là DX Ride Striker và Rider Kick Figure Rider Armor Series Kamen Rider Zio. Phải công nhận là quá tuyệt đúng không nào? Vậy thì còn chờ đợi gì nữa, mình sẽ bắt đầu ngay sau đây, đừng rời mắt khỏi khung mình nhé. Vẫn như thường lệ thì chúng ta sẽ điểm qua phần bao bì bên ngoài trước khi là chúng ta xem xét phần sản phẩm bên trong có gì thú vị nhé. Với hộp của DX Ride Striker thì ở mặt trước ta sẽ có hình ảnh của sản phẩm ở hai dạng là đồng hồ và xe. Ngoài ra còn có kèm theo hình ảnh cực kỳ to và bắt mắt của Kamen Rider Zio với bàn tay đang nắm lấy Ride Watch. Và đương nhiên ở sát đáy hộp chúng ta sẽ có logo thương hiệu cũng như là tên sản phẩm bằng tiếng Nhật lẫn tiếng Anh. Mặt sau như mọi người có thể thấy là ba tính năng cách chơi của sản phẩm. Thứ nhất, chúng ta có thể chuyển từ dạng đồng hồ sang dạng xe. Thứ hai, Ride Striker có thể chơi cùng với các fix Rider Kick Figure. Và cuối cùng là sản phẩm có thể chơi cùng với Jiku Driver để tạo ra âm thanh. Với sự kiện kỷ niệm Heisei Rider thứ 20 thì Bandai đã tung ra hàng loạt chiến lược để quảng bá cho các sản phẩm đồ chơi với logo 20 Kamen Rider Kick. Thì mẫu Rider Kick Figure của chúng ta cũng không ngoại lệ. Các bạn có thể xem đây là dòng vừa mới vừa cũ cũng được. Còn mới cũ ở chỗ nào thì từ từ mình sẽ giải thích cặn kẽ trong clip, đừng quá hấp tấp nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đi qua phần hộp của Rider Kick Figure Kamen Rider Zio. Và hộp của sản phẩm phải nói là đóng gói khá là nhỏ gọn, mình cầm rất là nhẹ tay. Ở mặt trước chúng ta sẽ có hình ảnh trọn vẹn về hình dáng của figure bên trong, kèm theo hình ảnh khá ấn tượng của Kamen Rider Zio. Phía bên dưới là tên của Rider khá to, Kamen Rider Zio, và tên bằng tiếng Nhật, logo, vân vân. Phía mép trên có ký hiệu của Kamen và tên của toy line là Rider Kick Figure. Ngay bên dưới sẽ là dòng chữ Rider Armor Series, trên nền là gương mặt của Kamen Rider Zio. Và phải nói là màu sắc cực kỳ cuốn hút và bắt mắt. Mặt sau là một số thông tin và hình ảnh đẹp mắt khác của sản phẩm. Kèm theo đó, Bandai cũng giới thiệu thêm cho chúng ta nếu mua bộ Build Armor cũng có thể ráp chung với mẫu Rider Kick Figure Kamen Rider Zio kỳ này. Sau khi đã điểm qua hết các điểm thú vị ở bên ngoài thì ngay sau đây mình sẽ tới phần sản phẩm bên trong nhé. DX Ride Striker của chúng ta sẽ được đặt gọn trong một vỉ nhựa như thế này, khác hẳn hoàn toàn so với những Ride Watch trước đó. Điểm thú vị nhất chính là chiếc Ride Watch này hoàn toàn không có bất kỳ hệ thống âm thanh hoặc là đèn LED nào cả. Bù lại là tính năng có thể lắp ráp từ dạng đồng hồ sang dạng xe Ride Striker mà thôi. Do đó hình dáng của chiếc Ride Watch này cũng có đôi phần khác biệt so với những chiếc Ride Watch trước đây. Cụ thể là nó sẽ trông dày và thô hơn rất là nhiều so với những chiếc Ride Watch khác. Nhìn vào mặt trước thì phần vành có thiết kế đồng bộ với những chiếc Ride Watch trước đây. Ở chính giữa chúng ta sẽ có một ký tự khá to, có chữ Baiku, nghĩa là xe máy, cũng chính là tên của chiếc đồng hồ này, Bike Ride Watch. Ở mặt sau chúng ta vẫn có thanh chứa tổ hợp để kích hoạt âm thanh khi chơi cùng với Jiku Driver. Và Bike Ride Watch không hề có mã QR nào cả. Về phần âm thanh, khi chúng ta gắn Bike Ride Watch vào Driver và xoay thì chúng ta sẽ có được dòng chữ Rider Striker chạy ngang, kèm theo đó là tiếng động cơ xe máy đang hoạt động. Để chuyển thành dạng xe thì chúng ta chỉ cần lắp ráp một vài bước cơ bản là xong. Ở Ride Striker vẫn giữ được một số điểm nhấn trên màn ảnh, cụ thể là phần mặt nạ của chiếc xe, phía trước có hình ảnh của gương mặt đặc trưng cho các Kamen Rider. Phần bánh xe, thùng xăng và yên xe có logo của chữ Kamen. Nếu các bạn chú ý kỹ thì mẫu xe này hoàn toàn có thể đứng vững trên mặt đất mà không hề có chiếc chân trống nào cả. Đó là phần chốt lại phía sau, khi lắp ráp đã gián tiếp giúp cho chiếc xe đứng vững hơn. Đây cũng chính là chi tiết mà mình thích nhất ở thiết kế lần này. Tạm ngưng về phần DX Ride Striker, bây giờ mình sẽ bắt đầu với mẫu Rider Kick Figure Kamen Rider Zio nhé. Ở mẫu Rider Kick Figure Kamen Rider Zio lần này chúng ta sẽ có được một figure, một bàn tay thay thế và một Jikan ở dạng kiếm. Một số chi tiết màu sơn trên mẫu Rider Kick Figure Kamen Rider Zio đã được lược giãn bớt. Tuy nhiên một số phần quan trọng ví dụ như là phần gương mặt, phần ngực và vai vẫn được sơn chi tiết rất là tỉ mỉ. Còn về phần mặt lưng phía sau thì hoàn toàn không được sơn, chỉ một màu đen mà thôi. Về phần biên độ khớp thì phần đầu chúng ta có thể xoay rất là linh hoạt 360 độ, tuy nhiên ngước lên và cúi xuống chỉ được một ít mà thôi. Qua đến phần khớp tay và vai chúng ta có thể xoay như thế này. Ngoài ra ở đây chúng ta cũng có một khớp xoay. Tay chúng ta có thể gập vuông góc và đưa xuống. Bàn tay cũng có thể xoay được, tuy nhiên đây là một bắt tháo rời nên nó khá là cứng. Phần ngực chúng ta cũng có thể xoay. Phần bụng thì hoàn toàn không có khớp.
Ở phần chân thì chúng ta có thể sạc ra hai bên như thế này, hoặc là gập xuống. Phần chân có thể đưa lên, gập và đưa ra sau, gập. Bàn chân cũng có thể xoay linh hoạt. Với một người không có nhiều kinh nghiệm về figure như mình thì sản phẩm kỳ này cũng khá là ổn. Biên độ cử động vẫn đáp ứng được những tư thế bow cơ bản, đơn giản. Khớp cũng khá bền, như các bạn có thể thấy là mình xoay nãy giờ nhưng mà vẫn còn khá là cứng. Và khi các bạn đã sở hữu hai sản phẩm trên thì bạn có thể đặt Fix Kamen Rider Geo lên xe ngồi và trượt tới trượt lui cũng được. Lý do mà mình gọi đây là dòng sản phẩm vừa mới vừa cũ thì như các bạn đã biết, trước đây chúng ta luôn có một dòng action figure được sản xuất với mục đích chơi kèm với các sản phẩm DX mà nhóm thường gọi chung là Fix DX hoặc cụ thể là dòng Gen Figure. Tuy nhiên, ở năm nay Bandai lại giới thiệu đến chúng ta một mẫu figure mới với tên gọi là Rider Kick Figure. Cũ ở chỗ thực chất hai toy line này đều có cùng mục đích, đều được thiết kế để chơi kèm với các sản phẩm DX cũng như phục vụ cho tính năng lắp ráp Gen Form là chính. Còn mới là ở chỗ đó chính là chiều cao và giá thành của sản phẩm. Ở dòng Rider Kick Figure có chiều cao là 5 inch, trong khi dòng trước đây là 6 inch. Giá thành thì gần như giảm được một nửa. Do đó cũng có thể dễ hiểu cho lý do tại sao phần bao bì kỳ này lại được đơn giản và gọn nhẹ như vậy. Tổng quan theo mình cảm nhận thì ở hai sản phẩm kỳ này đều có sự tiến bộ rõ rệt. Ở mẫu DX Ride Striker thì có sự thiết kế tinh tế hơn so với hai mẫu Sakura Hurricane và Road Attacker của Kamen Rider Gamu. Tuy cả ba đều phục vụ cho mục đích là làm phương tiện cho Kamen Rider lái để chiến đấu, nhưng nếu xét về hình dáng dạng item thì Pyra Watch lại vượt trội hơn hẳn so với hai sản phẩm kia ở dạng lock seat rất nhiều. Còn về Rider Kick Figure thì có thể thấy đây là dòng fix rất là hứa hẹn trong tương lai Bandai sẽ khai thác hăng hái và triệt để. Tuy màu sắc và chi tiết không quá đặc biệt, nhưng ở phần khớp và quan trọng là giá thành của toy line này sẽ làm cho những bạn đam mê sưu tầm mô hình phải đắn đo khi lựa chọn. Đặc biệt là đối với những bạn chơi figure giá rẻ và tầm trung. Và đó là toàn bộ những gì Kyo muốn giới thiệu đến các bạn ở sản phẩm kỳ này. Kỳ sau mình sẽ quay trở lại với DX Firephone X. Đừng quên bấm like và subscribe để tiếp tục ủng hộ cho Tokuvien Meta Team. Cũng như là nếu các bạn thích có thể bấm vào nút chuông nho nhỏ bên dưới để tiếp tục theo dõi những video sắp ra mắt sớm nhất của nhóm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các sản phẩm kỳ sau nhé.